Một tuần trôi qua thật là nhanh và thậm chí là có anh em inbox cho tôi báo là sao không ra video nữa, và mặc dù là ghi hình rất nhiều nhưng các bạn cũng mong các bạn cũng rất thông cảm. Chúng tôi cần phải có một cái kho dự trữ cho những cái biến cố trong tương lai, ví dụ như là một đợt giãn cách tiếp chẳng hạn. Tôi hết sức thông cảm với anh Ken về vấn đề này, và có lẽ anh em subscriber cũng sẽ khó hiểu được quá trình tạo ra một video phức tạp và mất thời gian tới nhường nào. Và tôi cũng biết rằng anh Ken đã có khoảng 10 ngày ghi hình liên tiếp không nghỉ để tạo ra loạt video thú vị cho các bạn. Và kiên nhẫn đồng hành cùng PH sẽ làm cách ủng hộ thiết thực cho kênh. Ok, và chúng ta sẽ đến ngay với thông tin đầu tiên của recap số 18, đó là việc giảm thuế trước bạ. Trong một văn bản mới đây nhất do Viva, đại diện các nhà nhập khẩu xe chính thức của Việt Nam gửi đi, họ đã nói rằng chính phủ sẽ có đợt giảm thuế trước bạ thứ hai dành cho xe lắp ráp, và họ kỳ vọng rằng những mẫu xe nhập khẩu chính thức cũng sẽ được hưởng chính sách tương tự. Như vậy thì việc giảm thuế trước bạ đã đến rất gần với hiện thực. Tuy nhiên, chính xác lúc nào thì chúng ta chưa thể biết được. Dù Covid nhưng trong năm 2020, thị trường ô tô khách tại Việt Nam vẫn tăng 3% và trong đó xe lắp ráp tăng 19%. Anh em nào có định mua xe thì tôi nghĩ rằng các bạn cũng không phải ngóng việc giảm thuế trước bạ đâu, vì thực ra từ khá lâu rồi có nhiều thương hiệu xe họ đã có những cái chương trình giảm giá tương đương với 50% phí trước bạ để kích cầu rồi. Tôi nhớ nhất một câu nói của anh Ken trong livestream cách đây ít hôm. Thường mua xe mãi thì chẳng sao, nhưng mà chỉ cần mưa rét 10 độ vài hôm thôi là muốn mang tiền ra đại lý luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ đến với một tin giảm giá xe. Một số ví dụ của việc giảm giá tương đương với 50% thuế trước bạ có thể kể tới những chiếc Mazda CX-5, Mazda 2 và chiếc MG-ZS. Và theo thông tin của VN Express đăng tải thì đây là chương trình giảm giá riêng của đại lý. Và nếu các bạn có nhớ thì cách đây ít lâu chiếc Kia Sorento cũng là chiếc xe có chương trình giảm giá rất sâu của đại lý. Rồi khoảng một vài tuần sau thì Thaco họ tuyên bố chính thức giảm giá từ hãng. Theo mức giảm giá này thì chiếc MG-ZS sẽ có giá từ 450 đến 470 triệu. Một mức giá quá hấp dẫn với một mẫu xe hạng B, to con và bắt mắt. Với chiếc MG-ZS thì có lẽ tất cả những chia sẻ của chúng tôi thì đã nằm gọn trong một video. Các bạn có thể tìm kiếm MG-ZS Gear Up để xem lại. Có thể nói rất nhanh về chiếc MG-ZS thì đây là một chiếc xe với tôi có giá trị tốt so với số tiền bỏ ra. Tuy nhiên các bạn phải thực sự vượt qua được bài toán về mặt thương hiệu. Ngược với MG-ZS, người anh em song sinh cùng bản thể nhưng lại khác tên, MG Astra vừa mới chỉ ra mắt tại thị trường Ấn Độ vào ngày 1 tháng 9 năm 2021 đã chính thức cháy hàng sau chỉ hơn một tháng. Điểm đặc biệt của Astra ở Ấn Độ là nó có năng lực tự lái Level 2, tức là có cái tính năng hỗ trợ lái cao cấp như là cảnh báo lệch làn hay là hỗ trợ giữ làn. Có vẻ thị trường Ấn Độ hình như là sở thích ngược lại với thị trường Việt Nam. Chúng ta có hàng loạt cái tên ở Ấn Độ bán cực chạy như Suzuki Siat hay là Suzuki Swift, thì ở Việt Nam lại nằm trong top xe ế. Và đó, cuối cùng thì chúng ta sẽ thấy bài toán tổng thể, đó là các bạn tìm kiếm giá trị gì và mẫu xe có thực sự phù hợp với cái sự tìm kiếm của chúng ta hay không. Chứ các bạn không nên tìm kiếm những chiếc xe hơn. Covid quả thật là ảnh hưởng tới cả thế giới và có rất nhiều hoạt động sẽ phải chuyển sang online. Nhưng với tôi thì sẽ có một số hoạt động online mà nó vừa không hiệu quả này, nó vừa làm tụt giảm cảm xúc rất nhiều. Nói ví dụ như chuyện học online hay là chuyện ra mắt xe online. Ra mắt xe online thì không khác gì chuyện các bạn ăn cá gỗ cả. Nhìn con cá chẹp chẹp tôi không biết mùi vị nó như nào cả. Đến cả sang hoành tráng như Land Rover cũng vừa phải ra mắt mẫu xe cốt cán của họ, chiếc Range Rover bằng phương thức trực tuyến. Với hình ảnh gần đây nhất mà chúng ta nhìn thấy từ tuần trước thì chiếc Range Rover thế hệ mới không có quá nhiều thay đổi so với hình ảnh rò rỉ, và nó vẫn đi theo cái xu hướng thiết kế thời gian gần đây của cả thế giới xe hơi thôi, đó là tinh giản về mặt tổng thể và sắc sảo về mặt chi tiết. Tuy nhiên thì thiết kế đèn hậu của mẫu xe này chắc là gây ra nhiều tranh cãi. Cảm giác như là Range Rover đã đạt đến những đỉnh cao xa vời, nên là khi ra mắt thế hệ mới người ta không còn quá chú trọng vào nâng cấp nền tảng mà nghĩ đến ngoại hình của chiếc xe này nhiều hơn. Tuy vậy thì Land Rover họ cũng không quên phóng to chiếc Range Rover của mình với chiều dài tổng thể tăng thêm 52mm và chiều dài trục cơ sở nới thêm 75mm, và tất nhiên là trên một nền tảng hoàn toàn mới. Tên Range Rover đẹp thì đúng là thừa thãi, tuy nhiên họ ngày càng tiến xa trong cách tạo ra một không gian thượng thừa, xa hoa và rất tương lai. Chỉ có điều là núm vặn mà họ đi trước thì giờ lại tua ngược về cần số, nhìn khá giống với Audi. Với chiếc Range Rover thì tôi cho rằng anh em nào mà có tiền mua xe chắc họ cũng không quan tâm quá đến những cái thông số trên giấy đâu. Họ dễ rơi vào trạng thái kiểu như là thích thì mua thôi, thế là nó mất hết cả niềm vui mua xe. Và chúng ta sẽ tiếp tục xem một số hình ảnh đẹp của mẫu xe này. Và nếu anh em muốn biết thì giá của Range Rover mới tại Việt Nam có giá từ khoảng gần 11 tỷ đồng cho đến hơn 16 tỷ đồng. Nói chung là nghe cứ như mấy tòa lâu đài di động vậy.
Và vừa rồi là toàn bộ nội dung của video recap số thứ 18. Xin được gửi lời chào anh em tại đây. Và chúng tôi thì vẫn trong quá trình ghi hình chiếc Porsche Panamera, một mẫu xe quá vất vả, ghi hình 2 mẫu xe, 2 màu khác nhau mà ra được một video cho các bạn xem. Ý anh Ke là các bạn cần phải like này, comment và share video để tăng thêm động lực cho ekip của Gear Up. Mà tôi thấy ý này chuẩn, không cần phải chỉnh rồi. Hẹn gặp lại anh em ở video lần sau. Xin chào.